Nếu bạn đang nghĩ couple boy love Thái kiếm nhiều tiền nhất, chắc chắn là cặp có hashtag chạy nhanh nhất. Uni xin phép phá cái suy nghĩ đó ngay từ đầu. Hashtag có thể leo top trong vài phút, fan có thể hét rung cả arena. Tiền thật trong showbiz lại nhảy từ nhiều nguồn cùng lúc. Hợp đồng quảng cáo, đại sứ thương hiệu, concert, fan kênh, phim, nhạc, livestream, kinh doanh riêng và quan trọng nhất, khả năng khiến một fandom sẵn sàng mở ví nhiều lần mà vẫn nói không sao, tháng sau ăn mì cũng được. Các xe thật, phần trăm doanh thu thật, hợp đồng đại sứ và tài sản cá nhân của các diễn viên gần như không được công khai đầy đủ. Uni sẽ xếp hạng dựa trên bằng chứng nhìn thấy được. Chỉ số bao gồm giá trị truyền thông như EMV và MIV, vị trí đại sứ, quy mô concert và fan meeting, sức bán của couple, độ phủ quốc tế, dự án cá nhân và việc mỗi người có tự xây được cỗ máy kiếm tiền riêng hay không. Nói gọn thế này, video này không trả lời tài khoản ngân hàng của ai nhiều số không nhất. Nó trả lời câu hỏi thú vị hơn, couple boy love nào đang sở hữu hệ sinh thái thương mại mạnh nhất tính đến tháng 8 năm 2026. Bảng này không chấm chemistry hay ai nhìn ai lâu hơn 3 giây ở trên sân bay. Chúng ta đang nói đến tiền, một chủ đề rất lãng mạn. Số 5. Ji Nunil. Ji và Nunil là kiểu couple mà chỉ nhìn fandom, bạn rất dễ muốn đẩy thẳng lên top 3. Hai người có độ nhận diện couple cực rõ, fanbase quốc tế đông, hoạt động chung kéo dài nhiều năm và quan trọng là đã vượt ra khỏi giai đoạn nổi nhờ một bộ phim Goodbye mở cửa. Nhưng thứ đứng giữa Ji Nunil sống khỏe đến năm 2026 lại là khả năng biến couple thành một chương trình giải trí riêng. Concert chung, fan meeting, âm nhạc, sự kiện thương hiệu, hoạt động quốc tế. Hai người không cần mỗi năm phải có một phim boy love mới để fandom nhớ rằng thuyền vẫn đang chạy. Năm 2025, Ji Nunil tổ chức concert chung lần thứ hai, Crazy in Love tại Impact Arena. Sang 2026, thị trường còn kéo sang Mỹ với đợt fan meeting Forever with You ở Las Vegas ngày 4 tháng 9 và New York ngày 6 tháng 9. Riêng việc một couple boy love Thái có thể bán gói vé fan meeting tại Mỹ với tier VIP lên tới hàng trăm đô cho thấy fandom này không còn là cộng đồng chỉ mạnh trên X nữa. Nó là một thị trường tiêu dùng thật và Ji cũng có bằng chứng thời trang đáng nể. Spring Summer năm 2025, Vogue Business dẫn dữ liệu Lefty cho biết Ji tạo khoảng 3,8 triệu đô EMV cho Giordano Armani. Đến Fall Winter 2026, Ji và Nunil cùng xuất hiện ở Paris Off-White, cho thấy fashion bắt đầu nhìn họ như một package có thể mang fandom tới cùng thương hiệu. Nunil còn có lane ca sĩ đủ rỡ để bán âm nhạc và sân khấu riêng. Ji có quảng cáo, thời trang, độ nhận diện fan đã có từ lâu, tức đứng riêng vẫn có đường kiếm tiền riêng, đứng chung lại bật fandom. Nhưng tại sao số 5? Vì Ji Nunil rất mạnh ở live event và fandom spending, còn dữ liệu công khai cho thấy nhóm Luxury Ambassador cao cấp không chỉ ở con số media value cực lớn, vẫn chưa dậy bằng các cặp ở trên. Họ kiếm tiền giỏi, rất giỏi, nhưng bản hôm nay ưu tiên khả năng có thể biến sức nóng thành bằng chứng thương mại mà người ngoài fandom cũng có thể nhìn thấy. Kết luận, fandom chịu chi? Concert và fan meeting quốc tế mạnh, thương hiệu couple bền, hai người đều có đường solo, điểm trừ là Luxury Power hiện tại chưa đạt tới mức một pot làm cả phòng marketing mất ngủ như top trend. Nhưng nếu hỏi couple nào có khả năng khiến fan tự nguyện đóng học phí cho tình yêu nhiều năm liền thì Ji Nunil chắc chắn có tên. Số 4. Paul Phuwin. Nếu Ji Nunil là couple xây đế chế bằng độ bền, Paul Phuwin là trường hợp thú vị vì đến năm 2025-2026 họ bước vào bằng một pha tăng tốc thương mại rõ ràng. Và lần này không chỉ ở fandom nói họ hot, thương hiệu lớn để ký giấy. Cuối năm 2024, thương hiệu Tommy công bố Paul và Phuwin, Gemini và Ford là các brand ambassador thuộc làn sóng T-Wear, tức là Paul và Phuwin cùng đứng ở một hệ đại sứ cùng thương hiệu với couple. Đây là dạng tài sản rất ngon, một chiến dịch có thể dùng từng người riêng, dùng cả hai cùng nhau hoặc kéo cả nhóm talent Thái vào một câu chuyện lớn hơn. Tại show Tommy Spring Summer 2025, Vogue Business ghi nhận Paul tạo khoảng 3,7 triệu đô EMV, con số đó không có nghĩa là Paul bỏ túi 3,7 triệu đô nha. Judy nhắc trước để mai khỏi phải lấy thumbnail. Paul kiếm 100 tỷ sau một đêm. EMV là giá trị truyền thông ước tính dựa trên mức tương tác và độ phủ mà talent mang về cho thương hiệu. Nhưng tiền của Paul và Phuwin không chỉ nằm ở quần áo. Me&T phát sóng từ cuối năm 2025 đến sang đầu 2026, giúp pairing có một chu kỳ nội dung mới đúng lúc. Sau đó Funcom Brand The Vogue tiếp tục đi quốc tế. Tháng 7 năm 2026 họ có fan kênh tại Việt Nam, đầu tháng 8 tại Manila và cuối tháng 8 còn có concert Space Show Disney tại Impact Arena. GMMTV công bố đây là mô hình một nội dung nhiều cửa thu tiền, kéo người xem mới, social giữ nhiệt, brand lấy độ nóng, fan kênh thu fandom cứng, concert bán trải nghiệm khác, ví của fan về cơ bản đang chạy vòng tròn. Phuwin có profile rộng từ diễn xuất, âm nhạc, thời trang. Paul cũng mở sang âm nhạc và quảng cáo, couple không bị kẹt trong một kiểu sản phẩm. Paul
Phu Quyên đứng số 4 vì Luxury Food riêng, dù đã có được nhưng vẫn chưa đạt quy mô top tier như các cặp trên. Cặp này đang chuyển từ boy love couple cực mạnh thành hai celebrity độc lập ghép lại càng mạnh. Kết luận thương hiệu chung rõ, fan kênh quốc tế đang chạy, dự án mới giữ nhiệt tốt, concert arena chứng minh sức bán. Nhược điểm duy nhất là đế chế cá nhân vẫn đang xây tầng nhà, mà với tốc độ hiện tại, thợ xây chắc đang làm tăng ca. Số 3, My Apple. Tới My và Apple thì chúng ta phải đổi thức đơn một chút, vì cặp này có một thứ mà rất nhiều boy love couple thèm, bước vào luxury không phải với tư cách khách mời cho vui mà với danh xưng đại sứ được nhà mod công bố. My năm 2023, Dior Men bổ nhiệm Michael và Apple làm đại sứ tại Thái Lan. Nghe thì chỉ một câu thôi, nhưng về thương mại nó là cực kỳ quan trọng. Dior không chọn hai người vì fan edit đẹp, thương hiệu cần độ nhận diện, hình ảnh, sức tương tác và khả năng tạo câu chuyện xuyên thị trường. Apple sau đó còn nâng level cá nhân rất mạnh. Tại Spring Summer 2025, Vogue Business và Lefty ghi nhận Apple là talent tạo ảnh hưởng lớn nhất cho Dior tại Front Row. Con số đó được ghi nhận khoảng 14,2 triệu đô EMV, tương đương khoảng 23% engagement Instagram của brand trong dữ liệu bài báo phân tích. Lúc đó Apple còn đứng trong top talent toàn bộ 4 kinh đô thời trang. Con số này đủ lớn để Uni phải kiểm tra lại dấu phẩy, không nhầm. Apple còn mở rộng ảnh hưởng ở mảng trang sức cao cấp khi trở thành Global Ambassador của Piaget, nghĩa là trong cùng một người, bạn có Dior ở Fashion, Piaget ở High Jewelry Watch. Một fandom từ Kim Sport ban đầu đã chuyển thành thứ mà các luxury house có thể định giá bằng độ phủ thật. My thì giữ lợi thế ở hình ảnh Dior và độ nhận diện couple cực mạnh từ Kim Sport. Và dù tần suất dự án couple không còn dày kiểu GMMTV ra content liên tục, mỗi lần My Apple cũng xuất hiện ở fashion event thì lập tức kích hoạt fandom quốc tế. My Apple đã chứng minh được họ có thể từ một series boy love bước lên luxury quốc tế, nhưng hệ sinh thái couple hiện tại không chạy liên tục bằng Paul Phu Quyên hay Gemini Ford. Nó dễ hiểu, đây là siêu xe, mỗi lần chạy ra đường thì ai cũng nhìn, nhưng siêu xe lại không chạy rap 8 tiếng một ngày. Nếu chỉ tính luxury credibility, My Apple hoàn toàn có cửa tranh top 2. Nếu xếp cổ máy kiếm tiền couple đang vận hành đều trên nhiều đầu sản phẩm năm 2026, họ bị hai cặp phía trên vượt nhẹ. Kết luận, Dior chung. Apple có dữ liệu EMV rất lớn, hình ảnh quốc tế sang và khó thay thế, điểm trừ là hoạt động couple hiện tại không dày bằng hai cỗ máy phía trên, ít chuyến hơn, nhưng mỗi chuyến toàn đi khoan thương gia. Số 2, Gemini Ford. Đây là đoạn mà hội My School Resident bắt đầu ngồi thẳng lưng. Gemini và Ford là một trong những cây có rõ ràng nhất cho việc boy love Thái bây giờ có thể tạo ra celebrity power cực nhanh. Hai người cùng đi từ một couple tuổi trẻ cực dễ thương sang thời trang quốc tế và âm nhạc. Họ có concert và trở thành brand ambassador chỉ trong vài năm. Cả Gemini và Ford đều nằm trong nhóm brand ambassador Tommy được công bố cuối năm 2024. Ở show Summer Spring 2025, Ford tạo khoảng 5,4 triệu đô EMV, Gemini khoảng 5 triệu theo Vogue Business và Lefty. Và đông nhìn xong chắc chỉ muốn hỏi, chị Tommy có bán gói couple không? Nhưng đó chỉ mới là khởi động. Trong hồ sơ X-Kit of Thailand năm 2025, Vogue Business dùng dữ liệu Long Metric cho biết nội dung liên quan đến Ford và Tommy tạo ra khoảng 23,2 triệu đô MIV. Nhắc lại, MIV không phải là thu nhập, đó là thước đo giá trị truyền thông do nội dung, sức khuếch tán từ fan và kênh thương hiệu tạo ra quanh một talent. Rồi đến tháng 2 năm 2026, Chanel bổ nhiệm Gemini làm brand ambassador. Tại Fashion Month Fall Winter năm 2026, Vogue Business ghi nhận Gemini tạo ra khoảng 10,6 triệu đô EMV cho Chanel, cao hơn cả Jenny trong bản đóng góp riêng bài báo nêu mùa đỏ. Với một diễn viên từng được khán giả quốc tế biết tới do boy love, đây là bước nhảy rất dữ. Ford cũng có brand riêng, Numone, động âm nhạc, phim, tour và concert. Teen Vogue cuối năm 2025 còn nhắc tới việc Gemini Ford đã đưa concert tour sang Mỹ. Đây là lý do uni cho họ vượt My Apple. 3 tầng kiếm tiền chạy cùng lúc, gồm couple, fandom, thương hiệu chung và thương hiệu cá nhân. Gemini có Chanel, Ford có Tommy và brand riêng, còn Tommy vẫn là điểm giao của cả hai. Nhược điểm, hệ sinh thái này vẫn còn trẻ, Gemini còn chưa có độ bền nằm ở cấp độ doanh nghiệp cá nhân như cặp trên. Khi fandom đang nóng, kiếm tiền dễ hơn, bài kiểm tra thật là năm thứ 6. Khi đó mọi người đã đi xa hơn vào con đường solo, còn couple vẫn cần giữ được giá trị. Kết luận, tốc độ tăng kinh khủng và có các số liệu thời trang rất ấn tượng. Cả hai đã bước ra khỏi chiếc hộp diễn viên boy love và Gemini có cú nâng hạng Chanel rất mạnh. Nhược điểm là đế chế còn trẻ, nhưng trẻ mà để lên tầng này thì mấy anh chị phía trước chắc cũng phải ngồi quay xuống nhìn. Và số 1, Brickin PP. Uni biết sẽ có người phản ứng ngay, ủa Brickin PP còn tính là boy love couple hả? Nếu chúng ta dùng boy love couple Thái, nghĩa là một pairing được xây dựng và nổi lên mạnh từ một tác phẩm queer romance, rồi tiếp tục có fandom chung, dự án chung và giá trị thương mại chung. Brickin PP vẫn là một case không thể bỏ qua, thậm chí chính việc hai người vượt khỏi boy love mà thương hiệu couple vẫn bán được là lý do họ đứng số 1.
Ricky và PP hiện không sống bằng việc cứ phải đóng một series tình cảm với nhau mỗi năm. Mỗi người đã trở thành một doanh nghiệp giải trí riêng. Ricky là brand ambassador của Gucci. Anh vận hành Ricky Entertainment, tự xây thế hệ âm nhạc và dự án của mình, đồng thời còn tham gia kinh doanh wellness với Vito. Tháng 3 năm 2016, Ricky tổ chức Frequency Concert 3 đêm tại Impact Arena với CP Group đứng tên Presenting Partner. Tới cấp độ này, một tập đoàn lớn gắn thương hiệu vào concert 3 đêm. Đây không chỉ là idol có fan đông nữa, đây là tài sản truyền thông đủ an toàn để doanh nghiệp lớn đặt tiền vào. PP ở phía còn lại của bàn cờ luxury, Balenciaga bổ nhiệm PP Group là một trong những brand ambassador đầu tiên của nhà mốt từ năm 2023 và đến năm 2026 mối quan hệ đó vẫn tiếp tục. Butler Asia ghi nhận hashtag của PP trong một chu kỳ Paris Fashion Week từng tạo khoảng 3,12 triệu đô EMV và tại show Fall Winter năm 2026-2027 anh vẫn nằm trong nhóm celebrity được theo dõi về share of voice. Nhưng đây mới là chỗ Ricky and PP khác phần lớn couple khác. Hai người không chỉ có điểm mạnh riêng, họ vẫn có thể bật công tắc couple bất cứ lúc nào. Năm 2024 có Double Trouble Concert. Năm 2025 họ xuất hiện trong The Red Envelope rồi tổ chức The Red Envelope Wedding Concert 3 đêm. Sang tháng 2 năm 2026, Ricky and PP còn được đưa vào cùng một chiến dịch với tư cách John Brand Ambassador cho Skating Fit Thái Lan. Thấy mô hình chưa? Gucci có Ricky, Balenciaga có PP, concert solo kiếm tiền riêng, công ty riêng quản lý career riêng, phim chung kích hoạt fandom chung. Beauty Campbell ghép hai người lại để cùng lấy sức mạnh couple. Đây không phải là một phí hai thuyền nữa. Đây là hai công ty có thể mở liên danh khi cần. Và đây cũng là lý do Uni dám nói Ricky BB chắc chắn kiếm nhiều tiền cá nhân nhất. Hợp đồng Gucci, Balenciaga và phần trăm doanh thu concert đều không công khai. Lấy giá vé nhân số ghế rồi gọi đó là tiền bỏ túi khi kế toán nghe xong sẽ muốn nghỉ việc. Nhưng nếu câu hỏi couple nào đang có cấu trúc kiếm tiền trưởng thành nhất, Uni chọn Ricky PP. Gemini Ford có tốc độ nhanh hơn, Malibu có luxury image cực mạnh, Paul Puyen đang mở rộng rất khỏe, Ginny có fandom spending đáng kể, Ricky BB có thứ khó xây nhất. Và mỗi người đứng vững như một thương hiệu lớn và khi đứng cạnh nhau giá trị thường không bị chia đôi mà được cộng thêm. Và đây mới là phần đáng suy nghĩ. Cách đây vài năm người ta vẫn coi boy lớp Thái chủ yếu kiếm tiền từ phim, fan service và fan meeting. Bây giờ có luxury fashion, beauty, concert arena, brand ownership, công ty giải trí riêng, tour quốc tế và high jewelry. Boy Love không chỉ bán một câu chuyện tình trên màn hình, nó bán cả một hệ sinh thái cảm xúc, phim kéo fan mua vé và merch, brand thấy được sức chi tiêu rồi ký ambassador, còn Fashion Week kéo thêm truyền thông và khán giả mới, một vòng tròn rất đẹp, đẹp nhất là với thương hiệu, còn với ví chúng ta thì chưa chắc. Cho nên nó phải chốt trong bảng hôm nay. Ginny đứng số 5 nhờ sức bền, fandom spending quốc tế. Paul Puyen đứng số 4 vì hệ thống fan kênh, concert và brand ambassador đang tăng tốc. Apple đứng số 3 vì lợi thế Dior và sức nặng của luxury của Apple. Gemini Ford ở số 2 vì tốc độ thương mại hóa cực nhanh. Tommy, Chanel và những con số media value rất khó xem nhẹ. Còn số 1, Uni đặt Ricky PP không phải vì Uni biết tài khoản của hai anh, Uni còn chưa biết cuối tháng tài khoản mình sống tới ngày nào, mà vì Ricky PP hiện có một mô hình thương mại hoàn chỉnh nhất, hai sự nghiệp solo lớn, hai thế hệ luxury riêng, công ty và dự án riêng, nhưng couple brand vẫn đủ mạnh để bán concert, phim và chiến dịch chung. Và giờ tới câu hỏi nguy hiểm hơn. Các bạn xếp hạng, nếu ngày mai tất cả 5 couple cùng mở bán fan meeting cùng 1 giờ, bạn sẽ ưu tiên vé của ai trước? Comment tên couple xuống dưới nha. Và khai thật luôn một chuyện nữa, món đồ đắt nhất bạn từng mua chỉ vì idol là gì? Uni hỏi đi nghiên cứu thị trường, không phải tự an ủi rằng mình không phải là người duy nhất nghèo đi chỉ vì một tấm photocard.